Thầy sẽ đang cho em sẽ thiết kế sơ bộ hệ thống chăm sóc cháy tự động môn IoT. Thì chỗ em gồm cả hai thành viên là em là Nguyễn Minh Tiến và bạn Phạm Huỳnh Anh Tiến. Hệ thống của bọn em có MCU làm bộ xử lý trung tâm. Đây là các thành phần cơ bản của hệ thống. Bên em sẽ thực hiện nối dây. Từ đây sẽ tự tạo một phim file, thì sẽ tạo một ngọn lửa.
bật lửa thì kèo lại trở về trạng thái bình thường. Tiếp theo em sẽ cấu hình Home Gateway để gửi thông tin lên điện thoại. Tại vì MCU không có kết nối cổng Ethernet nên em sẽ gắn thêm cổng vào. Em sẽ viết thêm một đoạn code để có thể gửi dữ liệu lên điện thoại. MCU chạy không có lỗi. Sẽ truy cập vào điện thoại. Truy cập vào địa chỉ của Home Gateway. Đăng nhập vào tài khoản admin có username là admin và mật khẩu là admin. Như vậy thì các thông tin đã được gửi lên cho smartphone. Tại điện thoại thì có thể nhận được các thông tin. Em sẽ test thử các tính năng cảm biến về nhiệt độ và độ khói. Sự chỉnh điều kiện của môi trường. Khi nhiệt độ tăng cao thì màn hình LCD để hiện ra nhiệt độ hiện tại, bật loa và bật đèn cảnh báo. Và ngoài ra thì còn có mở cửa sổ. Sẽ chỉnh về lại. Sẽ chỉnh độ khói.
nhiệt độ về không thì để các thiết bị đó trở lại bình thường. Khi chỉnh độ khói lên thì tại màn hình LCD đã hiển thị độ khói, bật đèn alarm, mở cửa sổ Windows và bật speaker. Thử chỉnh lại. Em sẽ bâu lại. Sau đó em sẽ lên điện thoại để kiểm tra. Lúc này thì nhiệt độ là 80 độ C, nhiệt độ khói là 51 và không có lửa. Em sẽ thử kéo lửa lại gần. Như vậy là lửa là 1023, có nghĩa là đang có cháy. Thì chào thầy, em là Hồ Anh Tiến. Nay sẽ tiếp tục phần video giáo em hệ thống phối chất tự động cảnh báo về điện thoại. Thì phần trước bạn Minh Tiến đã làm xong cái MCU kết nối thiết bị di động. Bây giờ em sẽ cấu hình email cho nó. Sẵn sẵn nó cô là email thì chúng ta hãy thử lại cái thiết bị hoạt động không. Chia lên như vậy và ghi vào là kết quả. Rồi bắt đầu nó sẽ vô không một. Giờ không muốn thì trước tiên sẽ là phần cấu hình IP cho server sẽ là cái con gateway là một DNS server kiểm tra lại không có đúng chưa 192.168 rồi tiếp đến sẽ qua phần cái về đổi DSCP đổi về qua on và bỏ gì thì con quay vô cái này là một cái chỉ này đó là full name
server full. Xem nó lại. Giờ cấu hình đi nhé. Đây định nó mình sẽ đọc là cisco.com redmount. Có được một cisco.com 168.1.100 đến tôi sẽ tạo hai email display domain là user MCU password user VC password là thế là xong phần cấu hình cho bên email server. Giờ chúng ta sẽ đi cấu hình router. Và MCU cấu hình trực tuyến và internet này. Nó vào gateway. Đó là config email, config lại email cho cái tên là bc.cisco.com. Có vẻ đúng. Rồi trước mắt là mọi các thiết bị đã thông với nhau rồi thì sẽ tới bước tiếp theo. USB status. Cái này nó kết nối luôn. Chào thầy, em là Văn Nguyễn Anh Tiến. Thì hôm nay em sẽ tiếp tục trình bày về hệ thống báo cháy tự động bấm vào điện thoại. Lần trước đó là một cái demo, lúc đó là em đang làm được cái MCU này rồi, kết nối với em quay. Thì hôm nay
em sẽ làm thêm một cái MCU như vậy nữa, nó tương tự như cái trước, còn một cái MCU để nhận tín hiệu. Khi có cháy xảy ra, MCU này sẽ gửi tín hiệu lên home gateway, rồi từ đó home gateway sẽ thực hiện truyền tín hiệu xuống MCU này và kích ba cái thiết bị này lên. Trước tiên chúng ta sẽ cùng nhau kiểm tra xem home gateway hiện tại có nhận được cái thông số của cái MCU lên chưa. Truy cập vào trang chủ của home gateway vào tài khoản admin. Hiện tại nó đã nhận được thông tin của room 1 và room 2. Thì phần monitor hiện tại là không vì chưa có lửa. Em đã set điều kiện sẵn bên đây. Cái bút lệnh CPU sẽ được on true nếu mà một trong hai cái room xuất hiện lửa. Bây giờ chúng ta kiểm tra. Em hiện tại chưa có. Thì bây giờ chúng ta tạm ngưng cái môi trường lại. Hiện tại nhiệt độ chưa có những thông số của cái LCD hiện tại là normal. Giờ ta sẽ đưa lửa vào file monitor. Lúc đó thông số trên MCU sẽ là file detect, trên LCD sẽ là file detect. Và rồi nó sẽ gửi tín hiệu về trong gateway, không gateway gửi tín hiệu xuống cái này. Cái này nó sẽ thực hiện một cái câu lệnh gửi mail xem hai thông tin. Thứ nhất là warning tiêu đề, thứ hai là nội dung bên trong là file detect. Sẽ vào mail để kiểm tra. Cái này ta nhận được một cái email thông báo với subject là warning và nội dung là file detect. Nếu chúng ta đưa lửa ra thì cái thiết bị sẽ tự động nhắc lại, tương tự với room 2. Này chúng ta cũng sẽ mở mail lên để kiểm tra. Nó nhận được một cái email thứ hai với nội dung tương tự. Và nếu hai room cùng cháy một lúc thì sao? Lúc này hai room nhưng khi gửi nó chỉ gửi một lần để tránh trả spam mail. Đây là biến được rồi. Lấy cái lửa ra, cái lửa này ra. Đó, test thành công phần nữa. Tiếp theo là sẽ đến phần khối. Chúng ta sẽ chọn commune office. Lúc này chọn khối này rất là thấp. Trên đây edit nó phần suy phần nhiệt độ. Độ nó hay điều chỉnh kiếm thông số này. Điều chỉnh được biến nhiệt độ khối thì lên home gateway ta có thể nhận được thông số màu đỏ nước. Chọn rồi trên chủ home gateway tài khoản admin. Khi đó MCU 1 nó sẽ đo nhiệt độ là 48 độ, MCU 2 cũng tương tự như vậy. Và khi nhiệt độ vượt quá 20 độ, cái đó là do em tự set để kiểm tra thôi, chứ em chưa có set điều kiện đấy. Thì lúc này air cooler sẽ được bật lên. Tác dụng của cái air cooler này nó giúp giảm
10 độ C mỗi giờ và tăng 2% độ ẩm vào mỗi giờ. Thì lúc này air cooler trên trần bật lên, và đến khi nào mà nhiệt độ còn khoảng bé hơn 20 thì nó sẽ tắt. Và cái này là tụi em làm để tụi em test thử thôi, chứ tụi em không có xét thực tế thì nhiệt độ đương nhiên phải cao hơn này, nhưng mà tại do cái biến môi trường em xét như vậy nên em phải để test cho cái gì. Tương tự với cấu lúc này chúng ta có thể xuống LCD để chúng ta thấy sẽ hiện ra là chu hóa. Hệ thống tụi em thực hiện có những chức năng như thế. Xin cảm ơn thầy đã lắng nghe.